Xin Chúa thương xót chúng con. Oui, Seigneur, prends pitié de nous. Et nous voulons, comme des êtres humains, fragiles, surtout devant la mort, devant notre destin, ouvre nos cœurs à ta présence, la présence d'un Dieu qui nous aime, d'un Dieu qui veut que nous vivions comme lui. Oui, Seigneur, sois avec nous, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bây giờ chúng ta sống cái thánh lễ này trong hai phần. Phần thứ nhất là nghe lời Chúa, và phần thứ hai là dự tiệc của Chúa. Nous allons vivre deux temps pour ce temps de célébration, de prière. Premièrement, le temps d'écoute la parole. Chị Nhan va nous lire. Malheureusement, j'ai de nouveau oublié d'apporter le texte français, mais je vous traduirai tout à l'heure. Et le deuxième temps, c'est le temps de nous mettre autour de la table de Dieu. Maintenant, écoutons la parole de Dieu. Bây giờ chúng ta nghe lời Chúa, sau đó chúng ta dâng thánh lễ. Bài trích phúc âm theo Thánh Ma-thi-ô. Khi ấy, Chúa Giê-xu lên tiếng nói rằng: Lạy Cha là Chúa trời đất, con xưng tụng Cha, vì Cha đã giấu không cho những người hiềm trí và khôn ngoan biết những điều ấy, mà lại mặc khải cho những kẻ bé mọn. Vâng, lạy Cha, vì ý Cha muốn như vậy, mọi sự đã được Cha cao phó cho ta, và không ai biết con trừ ra Cha, và cũng không ai biết Cha trừ ra con, và kẻ con muốn mặc khải cho. Tất cả hãy đến với ta, hỡi những ai khó nhọc và gánh nặng, ta sẽ nâng đỡ, bổ sức cho các ngươi. Hãy mang lấy ách của ta và hãy học cùng ta, vì ta dịu hiền và khiêm nhượng trong lòng, và tâm hồn các ngươi sẽ gặp được bình an. Vì ách của ta thì êm ái, và gánh của ta thì nhẹ nhàng. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Cảm ơn chị Nhan. Chị Nhan vient de lire l'évangile de Saint Matthieu. Il y a deux parties. La première, Jésus a béni son Père en disant: Voilà, Seigneur, je te bénis parce que c'est toi qui as caché ta sagesse aux philosophes et aux sages pour révéler seulement aux petits, aux pauvres. Parce que c'est ta volonté. Ce que tu as fait par moi, alors c'est toi-même qui l'a fait. Alors, deuxièmement, il s'est adressé au peuple en disant: Voilà, venez chez moi, venez avec moi, car surtout ceux qui souffrent, qui sont chargés de tant de soucis, de préoccupations, parce que je pourrais vous consoler, je pourrais vous décharger du joug que vous portez sur vous-même, car je suis simple, je suis humble de cœur, et vous aussi, vous recevrez la paix, parce que mon joug, c'est un joug doux et aussi léger. Je vais vous partager ma méditation devant ce texte d'évangile de Matthieu, et ensuite la mienne après en français. Hôm nay là chúng ta đọc bài phúc âm nói về một cái điểm mà rất là khó hiểu của Chúa Giêsu. Đó là Chúa Giêsu cho chúng ta biết Thiên Chúa là Thiên Chúa của người nghèo, của người bé mọn, của người khiêm nhường. Và đó là Chúa nói đó là thánh ý của Chúa Cha. Điểm thứ hai là Chúa Giêsu nói về cái việc mà Chúa có thể an ủi chúng ta, nhất là những người mang nhiều gánh nặng, nhiều khổ đau. Có lẽ gia đình của anh Thời thứ nhất là gặp một cái cuộc ra đi như thế này,
thể đau đớn lắm, nhưng mà tôi có thể dựa trên lời Chúa để nói với chị và các cháu là chúng ta tin tưởng, vì đó là có Chúa Giêsu đấng yêu thương chúng ta, yêu thương chị và gia đình để tiếp tục nâng đỡ chị và gia đình. Đầu tiên tôi nói về vấn đề Chúa là Thiên Chúa của chúng ta, nhưng mà là Thiên Chúa có người bé mọn. Chúng ta thấy đó là các vị thần khác hay là có nhiều người quan niệm Chúa đó là phải là có quyền lực, có là cao sang, nhưng mà Chúa Giêsu là đến để nói về một Thiên Chúa khiêm nhường, bé mọn, và Thiên Chúa của những người bé mọn, của người khiêm nhường. Và các anh chị thấy là cuối cùng Chúa Giêsu đã chết theo thánh giá, một cái chết khủng khiếp, để cho chúng ta thấy rằng Chúa dám chết như vậy để Chúa sống, Chúa cảm thông, Chúa chia sẻ cái thân phận của những người khổ đau như chúng ta. Bởi vậy cho nên Chúa mới nói chúng ta hãy đến với Chúa đi, đừng có sợ. Trong những lúc mà đau khổ, những lúc mà gặp nhiều cái chuyện buồn phiền đó, thì chúng ta hãy luôn luôn thấy có một người đã khổ đau, một người dám chết vì yêu thương, và Chúa đã sống lại để thấy chúng ta thấy rằng tất cả mọi đau khổ sẽ qua đi, và cuộc sống đời sau mới là cuộc sống vĩnh viễn, cuộc sống hạnh phúc thật. Je viens de partager ma méditation sur cet évangile parce que j'ai pris l'évangile du jour de ce week-end, du 14e semaine ordinaire, du dimanche 14e. Alors, il y a ceci. Premièrement, Jésus est venu révéler qu'un Dieu que nous ne voyons pas, que nous ne connaissons pas, que nous avons seulement entendu dire, est un Dieu des hommes, des petits, des pauvres. C'est très bizarre parce que nous concevons toujours un Dieu puissant, un Dieu qui peut tout faire, un Dieu qui peut tout guérir, un Dieu qui fait des miracles. Non, c'est pas